Ba loại nghiệp chướng nặng nhất: một là ngạo mạn, hai là đố kỵ, ba là tham dục. Chỉ cần có ba thứ này thì bạn sẽ nghe không hiểu, bạn cũng xem không hiểu, cũng chính là nói bạn hồ đồ rồi. Nếu như buông xuống cả ba thứ này, vậy thì bạn sẽ hiểu rõ lý rồi. Bạn thật sự có thể xem hiểu được. Bạn buông xuống càng nhiều thì bạn xem hiểu được càng nhiều. Ý nghĩa đó không có chỗ cùng tận. Cho nên sách xưa không những là kinh Phật, sách xưa của Khổng Mãnh như Luận Ngữ Mạnh Tử, bạn vừa mở ra thì ý vị vô cùng. Mỗi một chữ trong đó đều hàm chứa vô lượng ý nghĩa. Chỉ cần bạn dùng tâm thanh tịnh, bạn không có vọng tưởng, không có phân biệt, không có chấp trước, thì càng xem càng thú vị, càng xem càng thâm nhập. Bên trong đó hàm chứa vô tận trí huệ, vô tận đức năng. Bất kỳ vấn đề gì cũng đều có thể giải quyết.